Xin chào. Hôm nay mình sẽ xử lý cho các bạn cái vấn đề là một con HMI sẽ kết nối với nhiều con PLC qua cổng bằng LAN. Thì hôm trước mình đã có làm con Delta rồi. Con Delta thì con Delta HMI Delta kết nối với PLC FX5 7.3. Tuy nhiên là mấy bạn nói gặp khó khăn ở cái con Vintage. Thì hôm nay mình sẽ làm con HMI Vintage và mình kết nối 3 PLC luôn, thì FX3 và FX5. Vậy thì bây giờ con Vintage của mình là con mà 8071 IB, là nó có cái cổng bằng LAN đây, cổng bằng LAN và nó có cái chỗ cắm cáp LAN ha. Thì mình trước tiên mình sẽ cấu hình cài đặt, mình kết nối con FX3 trước. Thì FX3 mình sẽ chuẩn bị một cái sợi cáp để mình cấu hình IP cho nó. Và ở cái cổng RS23422 này mình chạy với cách SC9, mình cắm vào máy tính trước, mình xử lý nó trước, tại vì nó không chạy được cáp LAN. Nếu mà trước đó nó đã cấu hình ở một cái chức năng là truyền thông hay cái gì đó thì nó bị cái cọc LAN nó sẽ không có đâu, nên là mình không thể kết nối vào cổng LAN trực tiếp. Rồi bây giờ mở PLC mixer gửi bậc 2 lên ha. Mình sẽ chuẩn bị 4 sợi cáp nha. Ở dưới đây mình chuẩn bị 4 sợi cáp LAN cho 4 cái thiết bị. Thì 3 cái PLC và một cái HMI thì sẽ kết nối được. Còn bây giờ mình sẽ cấu hình cho con FX3 này về cái mình cũng sẽ viết một cái chương trình ha. Cái chương trình mà nếu các bạn hay xem video mình hay viết cái chương trình này. Rồi và mình sẽ cấu hình bằng LAN thì bằng cách là vào parameter này, vào đây này, vào internet box, chọn, và các bạn nhớ là chọn com 2 nha, bởi vì ở dưới channel 2 nha, bởi vì ở dưới mình có gắn một cái card RS232 ở bên hông rồi mới tới cái card LAN. Thì cái card RS232 đó nó sẽ mặc định là cái module CH1, cho nên là nếu mà chúng ta khai ở đây CH1 nữa thì nó sẽ báo lỗi, tại vì CH1 là RS232 thì các bạn khai LAN thì nó sẽ không có chịu, cho nên là nó sẽ báo lỗi ở đây. Và cái này mình đổi địa chỉ của nó, mình có thể dùng là 199 đi ha. Rồi. Và cái này mình chọn là MC Protocol này. Cái này không phải Microsoft. Cái đây chọn, nếu chọn UDP thì chỗ này nó sẽ không được, mà chọn TCP/IP và chọn MC Protocol. Thì ở đây nó chỉ là cái bọt thôi, nên là mình chọn UDP đi thì nó mới cho cái địa chỉ ở màn hình đó. Bây giờ nếu các bạn không muốn set lại địa chỉ, mình đang muốn đợi lại mặc định, thì các bạn nhìn trên video này, mình phải bấm vào, mình sẽ rút nguồn ra, có thể bấm vào đây để xem, hoặc là nếu không á, các bạn không muốn xem nữa thì rút ra cắm lại nè. Các bạn đợi cái góc màn hình nè, chỗ góc màn hình tay mình này nó thì hiện lên cái địa chỉ IP lúc khởi động đó, 192.168.1.25 á, nó nhanh lắm. Các bạn nếu mà có HMI thì các bạn có thể xem cái đó. Còn không á là các bạn bấm vào đây, bấm vào cài đặt, nó hiện path thì bạn nhập 661 đó, nó thể hiện lên cái địa chỉ IP này, network này, time này,
192.168.1.25 không? Vậy thì là cái địa chỉ của con này là 192.168.1.25. Vậy thì bây giờ chúng ta sẽ khai ở chỗ này là 192.168.1.25. ok. Và cái này bọt số thì mình cũng không rõ cái bọt số thì cứ 21025 đi, 1025 để 1025 luôn. Rồi cái n right đây nó nói là chưa chọn cái cổng cơm mà để kết nối với máy tính này chưa có đúng. Mình chọn lại ha, như 8 á. Rồi mình write vào. Yes. Rồi bây giờ chúng ta sẽ sau khi mà độ chương trình như thế này thì chưa biết nó sẽ kết nối được hay không, thì bây giờ chúng ta sẽ lấy một cái sợi cáp để nạp chương trình xuống HDMI để mình cấu hình cái HDMI đó đã. Mình cấu hình HDMI mình nhận cái UC thì lúc đó nó mới nhận. Bây giờ chúng ta sẽ vào HDMI, mở phần mềm HDMI lên. HDMI bản này là chạy bản SPU Pro. Bữa cái đây là hơi lâu. Rồi chúng ta sẽ chọn new đi, 8071 IB này, ok này. Rồi mình chọn mỗi kết nối new device ha, mình chọn là FX Visual VC này, FX3 Internet này, ok là đã chọn là Internet này. Cái bọt á, khi mà bạn chọn như vậy thì nó hiện ra cái bọt ở đây. Cái bọt ở đây á là sử dụng UDP User Protocol. Cái bọt nó 5001. Cái này mình sẽ sửa lại cái địa chỉ của cái con mình là 199 ha. Rồi con BC mình 199 và bọt là 5001. Vậy thì mình ok. Vậy thì cái bọt 5001 đó sẽ được phải sửa ở đây. Con Delta là 1025 nhưng mà đối với con này là 5001. Enable và 5001 ở đây cũng 5001, hai cái 5001 nha. Rồi viết nó lại. Cái này là do mỗi hãng nha, thiết bị mỗi hãng, chứ các bạn để 1025 thì có thể nó đối với Delta nó nhận nhưng mà đối với Vintage nó sẽ không nhận. Rồi bây giờ mình thử nha, mình thử làm một cái trang.
view nè. Apply. Rồi mình viết một cái nút nhấn vào, nút nhấn M0 vào ha, M0 momentary và tên nó là M0. M1 và level M1 ha. Ok, và một cái nữa là Y0. Ok, cái HTML này thì nó đẹp hơn cái HTML kia. Rồi một cái D0 ha. To lên. Rồi bây giờ cái này là mình đợi cho nó có cái tên nha. Con này là FX3U. FX3U. FX3U đây, tại vì mình đang chạy LAN này thì không ngừng ghi là LAN nữa, mình kỳ lắm. Nhỏ hơn xíu thôi. Rồi write vào thì mình download này, nó nói là lưu dự án thì mình lưu vào một đầu đó, một chỗ nào đó có cái file lưu thì nó mới cho write ha, combine. Rồi nó mình tìm ra một cái IP này, chọn này, download này 1025 125, mình download xuống. Rồi bây giờ á, là mình sẽ cắm cáp vào, nó chưa có nhận là vì mình chưa cắm cáp, thì mình sẽ thử cắm cáp vào. Mình rút cái sợi lên máy tính ra mình cắm luôn nè, sợi này nó mềm hơn, dễ hơn. Hiện tại là nó chưa có nhận, cho nên là mình cắm vô nó cũng không có nhận. Không nhận. Mình sẽ vào đây nè, mình sẽ coi tại sao nó không nhận. Vậy thì á, mình sẽ vào time parameter này, giả sử mình tạo một cái new project đi, thì giờ đây nó sẽ hiện ra cái tài liệu hướng dẫn này, mình chọn là open.
thì mình chọn tới cái phần mà internet ha. Bạn có thể kéo xuống lên tìm tới cái này là nó đang chịu mất bớt thôi. Mình vào tài liệu này mình xem cái tài liệu của Windows, họ sẽ nói là để kết nối với Epic thì nó sao. Trang đầu tiên mà nó Mitsu đâu mà. Mitsubishi này, bạn tìm tới internet này và nó nói là bọt mặc định của nó là 1001 internet ha, station no. Rồi kéo xuống xem internet này nó kêu là set như thế nào nè. Internet cái này là cấu hình, trong BFC thì không có gì hết. Module là module internet cấu hình nè. Cái đây là đối với cấu hình ở gửi develop nó khá cũ rồi. Thì nó cũng tương tự như người kia thôi. Thì các bạn đặt cái đây này, Always open communication start. Bồ và vào trong này cấu hình chỗ này thì chỗ này là cái bọt là 105001 này, TCP hả, chạy TCP. Chỉ cần cấu hình bọt thôi, chạy TCP là được. Ở đây không phải nói chạy TCP IP. Vậy là chạy UDP. Chạy TCP thôi chứ không phải là UDP. Mình đang để check ở đoạn chọn là UDP ha. Rồi như vậy là mình biết cái loại ở đâu rồi, từ cấu hình con BLC của mình. Rồi như vậy thì mình vào đây, mình chọn lại parameter này, chọn lại phân vận này, và chọn chỗ này là chỉ cần TCP và bọt như thế này là ok rồi. Enable và viết vào. Rồi trong cái HTML á, chúng ta sẽ phải sửa lại chỗ này, chỗ mà cấu hình cái kết nối chỗ này thì chúng ta sẽ mở nó lên lại. Chỗ này bỏ cái UDP đi. Rồi ok. Rồi lấy cái sợi cáp nó cắm vào máy tính đỡ mình đổ lại chương trình cho nó ra. Mỗi con VLC đó, mỗi HMI, mỗi thiết bị nó sẽ có một cái cách kết nối mà làm nó sẽ khác nhau, nên các bạn phải lưu ý đọc tài liệu. Rồi như vậy thì nó cũng không kết nối luôn, nó chưa
chưa kết nối được luôn. Chưa kết nối được là vì sự cáp mình còn cắm ở máy tính, mình chưa cắm HDMI vào cái hub. Nhưng mà nó cũng không nghe nhận luôn. Cái mày ta cấu hình internet. MC Protocol TCP nè, 5001 nè, mình đây đúng không ta? Năm 001 MC nè, là đâu có sai đâu. Internet chấm 1.99 là có thể là BC mình phải tách nguồn mở lại. Mình phải tách nguồn BC mở lại nha. Đúng rồi, ok, mình làm đúng rồi đó, nhưng mà vấn đề là mỗi lần mở cấu hình này hay tách nguồn mở lại thì nó mới nạp vô cái con module, thì con module nó mới hiểu địa chỉ mới. Rồi ok, như vậy là đã kết nối xong ha. Trước nữa mình sửa cái này là màu đỏ nên nó dễ nhìn hơn. Cái này các bạn xem này. Rồi ok, như vậy là nó đang kết nối được với con Eclipse 3U rồi. Giờ tiếp tới mình làm con 2 con 5U ha. 2 con 5U thì mình chỉ cần làm một con giống nhau, thì con kia mình copy qua mình sửa địa chỉ thôi. Ok, thì bây giờ mình sẽ cấu hình, cái hai cái này đi ha. Thôi mình rút sợi cáp, mình cáp này mình cắm máy tính nó mới đủ dài.